Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn vào một ngày mới. Thì xin chúc các bạn làm việc học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Mình là ngôi nhà mơ ước một. Bà con mình khi xây nhà rất là đè nặng cái vấn đề phong thủy các bạn. Một cái mẫu nhà mà theo phong thủy thì luôn được bà con mình chú ý và quan tâm. Nhà cấp 4 Nở Hậu là một cái mẫu nhà cũng rất là truyền thống và rất là kinh điển, được rất nhiều bà con mình lựa chọn, vì đây chính là một cái mẫu nhà được đặt để theo cái phong thủy Nở Hậu nha các bạn. Vì sao nhà Nở Hậu được rất là nhiều bà con mình lựa chọn xây dựng các bạn? Vì quan niệm Nở Hậu để đón tài lộc và gặp phong thủy. Và những cái mẫu nhà Nở Hậu thì cái mặt sau của nó rất là rộng thoáng và lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn một cái mẫu nhà Nở Hậu truyền thống ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 5m và chiều dài là 18m. Phần Nở Hậu phía bên tay phải là 3m, gửi đến bà con cô chú bác và anh chị mình tham khảo. Mẫu nhà cấp 4 Nở Hậu này được thiết kế đầy đủ công năng. Cái phần và sảnh trước là rộng 2,5m, phòng khách kim phòng thờ, 3 phòng ngủ, một nhà vệ sinh, một phòng nhà bếp và một cái phòng ăn đặt ở phía bên phần Nở Hậu, để tạo cho việc mà lưu thông gió và ánh sáng cũng giống như là đầy đủ công năng. Thì phần Nở Hậu phía bên tay phải cũng được thiết kế một cái sảnh đệm rộng 2m. Mặt tiền thì được thiết kế rất là đơn giản các bạn. Đây chính là một cái mẫu nhà mà mái bằng nha các bạn. Trong cái trường hợp mà cái kinh phí của mình hạn hẹp thì từ cái phần sảnh trở ra phía sau thì mình cũng có thể là lợp tôn một mái. Nhưng trong cái trường hợp này mình muốn thiết kế cái mẫu nhà này là mái bằng để gửi đến mọi người tham khảo. Phần sảnh trước và cái sảnh bên đó thì được đúc bê tông nha các bạn. Cột thì được thiết kế là cột vu kẻ chỉ. Được cột thì 35 x 35 nha các bạn. Để tạo một cái điểm nhấn thì phía bên mặt Nở Hậu phía bên tay phải thì được thiết kế một cái bùn bông mà nó chạy dài ôm dọc theo cái phần sảnh trước và cái sảnh bên, tạo một cái điểm nhấn về cái bản xanh cho ngôi nhà này nó trở nên sinh động hơn. Mặt tiền thì được thiết kế rất là đơn giản để nhằm giảm cái chi phí tối đa cho cái mẫu nhà cấp 4 này. Thì không ốp gạch mặt tiền nha các bạn, được thiết kế tạo điểm nhấn là những cái gòn âm. Về cái màu sắc sử dụng cho cái mẫu nhà cấp 4 này thì mình lấy màu nền là màu trắng, còn cái màu nhấn đó chính là màu tím thông qua đầu bếp. Vì cái màu tím này nó có cái phần cái sắc xanh nhiều hơn, và được rất là nhiều mọi người khen ngợi về cái màu này. Chính vì vậy mà mình quyết định phối lại cái màu này ở cái mẫu nhà cấp 4 này. Để giúp cho cái ngôi nhà cấp 4 này nó trở nên cao ráo hơn thì được thiết kế chiều cao nền là 750, được thiết kế là 5 bậc 5 cấp. Sau đây mình cũng chia sẻ một phần nữa là về những cái bậc 5 cấp này thì mình có thể thực hiện đó chính là 3 bậc, 5 bậc, 7 bậc hoặc là 9 bậc nha các bạn. Để giúp cho cái việc lưu thông ở cái phần sảnh nó được thuận lợi hơn thì phía bên trái và phía bên phải được mình thiết kế đó là những cái lan can các bạn. Lan can hở họa tiết là những cái cục lam nghệ thuật, giúp cho con gà này đã trở nên có một cái sự liên kết được cứng cáp hơn, và giúp cho an toàn trong quá trình lưu thông đi lại, vì cái nền này nó rất là cao nha các bạn. Trong nhiều video trước mình cũng có lưu ý về cái phần cái lan can. Lan can là một cái cấu kiện mà trang trí rất là đắt giá và là một cái điểm nhấn cho cái ngôi nhà của mình. Chính vì vậy mà mình cũng không nên bỏ qua cái chi tiết trang trí này. Vì cái nền của nhà này nó cũng khá là cao là 750, chính vì vậy mà mình thiết kế đó chính là ốp đá trẻ nha các bạn. Đây chính là một cái vật liệu mà nó rẻ tiền nhất trong tất cả những cái vật liệu hoàn thiện, và mình cũng đã có làm một cái video phân tích về cái ưu điểm của đá trẻ này rồi. Nếu các bạn nào quan tâm thì có thể tìm cái video đó để mình tham khảo. Có thể nói là sau khi hoàn chỉnh xong mà ốp cái phần cái đá trẻ này đã tạo một cái hiệu ứng rất là đẹp các bạn, và giúp cho ngôi nhà mình đã trở nên cứng cáp hơn. Với cái mẫu nhà này mặt tiền thì mình không có ốp gạch nha các bạn, tạo cái điểm nhấn bằng những cái chỉ và những cái màu sơn. Nhưng mình nhìn tổng thể cái mặt tiền này nó rất là có duyên các bạn. Những cái điểm nhấn của nó cũng rất là dễ chịu và cũng tạo nên một cái cảm giác rất là trẻ trung và rất là sang trọng cho cái mẫu nhà cấp 4 này.
Việc lưu thông gió và ánh sáng của ngôi nhà cấp 4 này nó rất là tốt các bạn, đến từ cái phần cái khoảng sân trước, khoảng sân sau, và những cái khoảng hở phía bên trái và phía bên phải, kèm theo đó là cái phần mà nở hậu này giúp cho mình thuận lợi trong việc chỗ những cái cửa sổ, giúp cho việc lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Mẫu nhà cấp 4 này được mình thiết kế rất là nhiều những cái chi tiết trang trí cho các bạn, nhằm giảm cái chi phí xuống một cách thấp nhất cho cái mẫu nhà cấp 4 này. Tuy nhiên nó vẫn có những cái điểm nhấn và những cái mảng xanh giúp cho ngôi nhà này nó trở nên sinh động và nó dễ thương và hiện đại hơn nha các bạn. Sau đây mình chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm về một cái mẫu nhà cấp 4 như thế này, thì về cái phần cái giá nhân công của nó dao động đi từ 1 triệu cho đến 1,2 triệu nha các bạn. Còn về hoàn thiện một cái mẫu nhà cấp 4 như thế này gồm có vật liệu và nhân công thì nó dao động từ khoảng 4,8 triệu cho đến 5,2 triệu một mét vuông nha các bạn. Tùy thuộc vào cái cách mà mình trang trí, nếu mình trang trí sử dụng những cái vật liệu nội thất cao cấp thì cái giá thành nó sẽ có thể là cao hơn. Mình chia sẻ thêm một phần nữa về cái màu sơn với cái sản phẩm này là mình chủ đích lấy là màu tím và đầu biếc. Trong cái trường hợp gia chủ mình chọn cái màu sơn theo phong thủy, hoặc là mình có thể chọn cái màu sơn nào đó là mình yêu thích thì mình sẽ phối lại cái màu sơn cho cái mẫu nhà này. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ nhà cấp 4 nở hậu truyền thống ở nông thôn gửi đến bà con cô chú bác và anh chị có thêm một cái mẫu nhà nở hậu để mình lựa chọn và tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Sau đây mình xin chia sẻ một phần để giúp cho bà con mình trong quá trình mình xây dựng mà mình lên mạng tìm hiểu lựa chọn những cái mẫu nhà trước khi mình xây dựng thì nó thỏa mãn hai cái điểm về cái mặt tiền, đó chính là cái điểm nhấn mà cái ngôi nhà đó nó hướng đến là cái gì. Nó có cái mảng xanh cũng giống như là cái màu sắc, và kèm theo đó cái ngôi nhà đó nhìn tổng thể nó có duyên là được. Thỏa mãn những cái yếu tố này khi mình lựa chọn một cái mẫu nhà nào đó, khi mà mình xây dựng nó sẽ khả thi hơn. Sau khi hoàn thành xong nó sẽ được nhiều cái lời khen ngợi của mọi người nhiều hơn. Các bạn đang quan sát đó chính là cái mặt bằng bố trí công năng của nhà cấp 4 nở hậu này. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.